Hầu hết mọi người bỏ tập gym sau 2 đến 3 tháng vì nghĩ rằng họ đã thất bại. Nhưng sự thật là các bạn đang bỏ cuộc đúng lúc sắp bứt phá. Sam đã tập hơn 15 năm và thấy điều này lặp lại với hàng trăm người. Các bạn đều thoát ngay tại điểm khó nhất, không phải vì thiếu nỗ lực, mà vì không ai chỉ cho bạn rằng bạn đang ở đâu trong hành trình thể hình này. Trong 10 phút tới, Sam sẽ chỉ cho bạn chính xác 6 giai đoạn mà cơ thể và tâm lý bạn sẽ đi qua để bạn không bao giờ bỏ cuộc vì lý do sai nữa. Nhưng trước tiên, bạn cần hiểu một định luật tâm lý học cực kỳ quan trọng tên là Dunning-Kruger Effect. Đây là đường cong mô tả mối quan hệ giữa bạn giỏi thực sự và bạn nghĩ mình giỏi, và nó có 4 điểm mốc chính. Thứ nhất, đỉnh núi ngóc nghếch. Bạn mới bắt đầu, biết đếch gì đâu, nhưng lại tự tin kinh khủng. Kiểu như xem 3 video YouTube là nghĩ mình là Arnold rồi. Thứ hai, thung lũng tuyệt vọng. Đây là lúc bạn tập được 2 đến 3 tháng, rồi nhận ra, hóa ra mình không biết gì hết, tự tin giảm mạnh, và rất nhiều người bỏ cuộc ở đây. Thứ ba, sườn dốc giác ngộ. Bạn bắt đầu hiểu hơn, tự tin tăng dần cùng với năng lực thực sự. Thứ tư, cao nguyên bền vững. Bạn đã đạt trình độ cao, tự tin ổn định, và quan trọng là bạn biết mình không biết hết, và đủ khả năng khám phá thêm điều mới mẻ. Và trong hành trình thể hình, bạn sẽ trải qua chính xác đường cong này đó. Giờ thì, hãy cùng Sam xem 6 giai đoạn cụ thể bạn đang ở hoặc sẽ đi qua nhé. Và để cho dễ hình dung, tôi sẽ hô biến nó thành một minimap cho sinh động. Nice. Đợi phá cho nè. Giai đoạn 1, thung lũng tuyệt vọng. Đây là giai đoạn mà 80% anh em bỏ cuộc luôn. Bạn mới tập được 1 đến 2 tháng, ban đầu hào hứng vô cùng mua áo tank top, mua giày đẹp, check in gym, sương đăng Facebook, TikTok. Nhưng rồi, sau 6 tuần, bạn nhìn gương, sao mình vẫn như cũ vậy, trong khi đó, đứa bạn tập cùng đã có tí cơ lộ rồi. Bạn bắt đầu nghĩ, gen của tao có vấn đề, tao không phù hợp với gym đâu, cơ thể đau nhức khắp nơi, không kiểm soát được động tác, tập xong về nằm như xác ướp 3 ngày. Tâm lý lúc này, tụt dốc không phanh, tự tin từ 8 điểm xuống còn 2 điểm, choáng ngợp với quá nhiều thông tin, tập push pull legs hay upper lower, ăn bao nhiêu protein, creatine là đâu, hypertrophy là ai. Và đây chính là thung lũng tuyệt vọng trong định luật Dunning-Kruger, điểm thấp nhất của đường cong, tự tin thấp, năng lực cũng thấp, combo hoàn hảo để bạn bỏ cuộc. Nhưng, nếu bạn đang ở giai đoạn này, Sam có tin tốt, đây là dấu hiệu bạn đang đi đúng hướng đó. Vì 80% người ta bỏ cuộc ở đây, nghĩa là chỉ cần bạn vượt qua được, bạn đã là top 20% rồi. Giải pháp ở giai đoạn này thì đơn giản thôi. Một là tập trung vào tần suất chứ, đừng lo về cường độ. 3 đến 4 buổi mỗi tuần, dù chỉ 30 phút cũng được, miễn là bạn cứ tiếp tục đi. Hai là đừng so sánh với ai hết, unfollow hết mấy ông tiktoker 6 múi hay thằng người yêu mới của người yêu cũ đi. Thêm nữa sẽ chỉ làm tổn thương tinh thần thôi. Người ta tập 5 năm, rồi còn bạn mới 2 tháng, so cái đít gì. Ba là ghi chép đơn giản ngày hôm nay bạn đã tập thế nào, tạ bao nhiêu kg, tập mấy set, cảm giác thế nào. Thế thôi, đừng phức tạp hóa. Và quan trọng nhất, chấp nhận đây là giai đoạn khó nhất. Vượt qua được 3 tháng này, bạn đã win rồi. Giai đoạn 2, học và thực hành kiến thức. Chúc mừng Bro, bạn đã vượt qua được những tháng đầu và giờ thì mọi thứ bắt đầu thay đổi. Áo hơi vừa hơn chút, cánh tay có vẻ to ra, đi đường tự tin hơn. Và điều quan trọng hơn là bạn bắt đầu hiểu tại sao mình làm những gì mình làm. Giai đoạn này, bạn cần nắm vững 3 nền tảng. Đây là chìa khóa giải thích tại sao cơ bắp lớn hay không lớn. 1. Hypertrophy, cơ học tăng trưởng cơ bắp. Bạn bắt đầu hiểu cơ phát triển khi nào. Volume là bao nhiêu set, bao nhiêu rep. Intensity là tập nặng thế nào. Frequency là tần suất mấy buổi một tuần. Nghe phức tạp, nhưng thực ra cực kỳ đơn giản. Tập nhiều hơn, nặng hơn, đều đặn hơn thì cơ lớn hơn, vậy thôi. 2. Kiểm soát chuyển động, form chuẩn chưa? Biên độ chuyển động có đủ không? Đây là lúc bạn bắt đầu cảm được cơ khi tập. Không phải bench press xong mà vai đau, mà là ngực nở ra và căng đúng chỗ. Đó mới gọi là mind muscle connection, và một khi bạn cảm nhận được nó, bạn sẽ không bao giờ tập giống cũ nữa. Bao điều khiển hơi thở nghe đơn giản, nhưng nhiều người tập 3 năm vẫn thở sai. Quy tắc cơ bản, thở ra khi đẩy, hít vào khi hạ. Quát xuống thì hít vào, đứng lên thì thở ra siết chặt vùng bụng để bảo vệ lưng. Hơi thở đúng bạn nâng nặng hơn và an toàn hơn. Dấu hiệu bạn đang ở giai đoạn này, bạn bắt đầu tăng được trọng lượng mỗi tuần. Bench từ 40 kg lên 50 kg rồi. Cơ thể ít đau nhức hơn, phục hồi nhanh hơn. Và bạn biết bài tập nào hiệu quả với mình. Giải pháp: ghi chép chi tiết, không chỉ trọng lượng, mà cả số set, số rep, thời gian nghỉ giữa các set. Tuần sau nhìn vào là biết phải tăng tạ hay tăng rep. Ưu tiên form hơn cơ sĩ. Tập với tạ nhẹ, nhưng động tác chuẩn còn tốt hơn nâng nặng mà lung tung. Tập cơ sĩ chỉ làm bạn chấn thương.
Xám đã từng bench 80 kg mà vai đầu 3 tháng, tin mình đi. Học về dinh dưỡng cơ bản. Protein bao nhiêu gram một ngày? Calorie thặng dư hay thâm hụt? Chưa cần chi tiết lắm, nhưng ít nhất biết mình đang ăn gì. Và một mẹo hay, quay video bản thân tập để chết form. Nhiều khi bạn nghĩ mình squat sâu rồi, nhưng xem lại video thì nông như đang ngồi ghế. Camera không bao giờ nói dối đâu. Minimap, bạn đã lên sườn dốc giác ngộ. Tự tin 4 điểm, năng lực 4 điểm. Kiến thức và kỹ năng bắt đầu match với nhau. Đây là lúc momentum xây dựng. Tiếp tục đi. Giai đoạn 3, sự thích nghi và plateau. Đây là giai đoạn mà nhiều người bắt đầu hoang mang. Dù họ đang làm đúng mọi thứ. Bạn đã tập được nửa năm đến 1 năm rồi. Có body tạm tạm. Nhưng sao tuần này tập mà không tăng tạ được nhỉ? Sao bench vẫn mãi 60 kg không lên 65 kg được? Đây gọi là plateau. Giai đoạn đình trệ. Cơ thể đã quen với lịch tập hiện tại, không còn bị sốc nữa, nên tiến bộ chậm lại rõ rệt. Và lúc này, một sai lầm cực kỳ phổ biến xuất hiện. Xám đặt tên nó là 7 phương pháp mới, hay là thử CrossFit, hay là Calisthenics, hay là German Volume Training. Bạn bắt đầu đọc quá nhiều, xem quá nhiều video, não rơi vào trạng thái analysis paralysis, phân tích đến mức không biết làm gì. Mỗi video bảo một kiểu, mỗi ông coach bảo một nẻo. Rồi FOMO xuất hiện. Thấy người ta tập Calisthenics có vẻ hay hơn, phải thử thôi. Mất kiên nhẫn với quá trình, muốn kết quả ngay lập tức. Nhưng đây là sự thật mà hầu hết mọi người bỏ qua. Cơ thể bạn không hỏng. Cơ thể bạn đang thích nghi, và đó là dấu hiệu bạn đã tập đủ lâu để cơ thể phải thay đổi cách phản ứng. Giải pháp không phải nhảy sang phương pháp khác. Giải pháp là Progressive Overload thông minh. Tăng trọng lượng từ 2,5 kg đến 5 kg mỗi 2 đến 3 tuần. Không cần tăng mỗi tuần. Hoặc tăng số rep từ 8 lên 10, rồi 12, rồi mới tăng tạ. Hoặc giảm thời gian nghỉ giữa set từ 90 giây xuống 75 giây. Và quan trọng, coi bản thân hôm qua là đối thủ duy nhất. Đừng so với người khác. Thêm một thứ ít ai biết, mỗi 6 đến 8 tuần, hãy có một tuần deload, giảm volume xuống 40 đến 50% để cơ thể phục hồi. Nghỉ ngơi không phải lười biếng, đó là một phần của tập luyện. Đừng tập cuồng cuộc 52 tuần, rồi lại tự hỏi sao cơ bắp không lớn. Và nếu muốn thay đổi thì thay đổi nhỏ thôi, đổi góc tập, đổi thứ tự bài, chứ đừng đổi cả chương trình. Minimap, bạn đang ở giữa sườn dốc giác ngộ. Tự tin 6 điểm, năng lực 6 điểm. Bạn đang leo dốc. Đây là lúc nhiều người nhảy ngang và phải bắt đầu lại từ đầu. Tiếp với nó. Giai đoạn 4, xây dựng thói quen thật sự. Bạn đã tập được một thời gian rồi. Body đẹp hơn, cơ bắp lớn hơn, tự tin hơn. Nhưng đây cũng là lúc bạn phải đối mặt với một câu hỏi mà ít ai tự hỏi bản thân. Đây có thực sự là thói quen của mình, hay chỉ là làm điều mình thích mà thôi? Để Xám giải thích cho dễ hiểu, nghe có vẻ giống nhau nhưng thực ra khác nhau hoàn toàn. Làm điều mình thích nghĩa là bạn tập khi có hứng, khi trời đẹp, khi không có meeting, không có ai rủ nhậu. Đều đặn nhưng không khó khăn. Giống như bạn thích ăn phở, nên bạn ăn phở mỗi tuần. Đó không phải thói quen, đó là sở thích. Thói quen thực sự nghĩa là làm điều khó đều đặn, dù có gặp khó khăn, không phụ thuộc vào cảm xúc. Ngày mưa bão vẫn đi, ngày mệt vẫn đi, ngày không muốn vẫn đi, bị bồ đá vẫn đi, mà thôi. Và Xám sẽ nói thẳng luôn, cái gì cũng có cái giá. Giá của cơ thể đẹp là kỷ luật hàng ngày. Giá của muối bụng cuối cùng là không uống bia với đám bạn. Không có lối tắt, không có hack nào cả. Ngon thật. Ở lại chơi tiếp đã. Vui quá. Thách thức ở giai đoạn này thực ra không phải là tập luyện, cám dỗ skip một buổi vì hôm nay bận quá. Rồi một buổi thành 3 buổi, 3 buổi thành một tuần thành 1 tháng, và bạn mất sạch tiến trình. Giải pháp: quy tắc 2 ngày, không bao giờ nghỉ quá 2 ngày liên tiếp. Dù có chuyện gì đi nữa, đơn giản vậy thôi. Minimum viable workout, ngày mệt quá không tập được 90 phút. Ok, tập 20 phút nhưng phải đi. Vì mục tiêu không phải tập cực tốt, mà là giữ thói quen sống. Xây dựng hệ thống, đừng dựa vào động lực, chuẩn bị đồ tập sẵn tối hôm trước. Đặt lịch tập như meeting quan trọng. Tìm gym gần nhà hoặc gần công ty. Loại bỏ mọi thứ có thể cản trở bạn, làm cho việc đi tập trở nên dễ nhất có thể. Và quan trọng nhất, đây là thứ mà Xám gọi là identity shift, thay đổi cách bạn định nghĩa bản thân. Để Xám minh họa bằng một ví dụ thực tế. Có 2 người cùng được mời đi nhậu tối thứ 6. Người thứ nhất nghĩ, tối nay tao đang tập gym nên không nên uống bia. Nhưng mà, thôi một ly không sao đâu.
Người thứ hai nghĩ, tao là người tập gym mà, tao không uống bia đâu. Thành nhé. Thấy sự khác biệt chưa? Nghe chỉ khác mấy chữ, nhưng trong đầu, nó tạo ra hai con người hoàn toàn khác nhau. Người đang tập gym có thể skip buổi tập khi mệt, nhưng khi bạn là người tập gym, họ không skip, vì đó không phải điều người tập gym làm. Khi bạn thay đổi cách bạn định nghĩa bản thân, hành vi tự động thay đổi theo. Minimap, bạn đang ở cuối sườn dốc giác ngộ. Tự tin 8 điểm, năng lực 8 điểm. Bạn đã vượt qua 90% hành trình rồi. Giờ chỉ cần duy trì và tinh chỉnh. Giai đoạn 5, tránh nhiễu loạn giữ vững tập trung. Bạn đã có body đẹp rồi. Nhận được nhiều lời khen. Người yêu cũ nhắn tin, anh ăn cơm chưa? Bạn bè hỏi, tập kiểu gì mà đẹp vậy? Life is good. Nhưng đây cũng là lúc dễ mất phương hướng nhất. Vì bây giờ, kẻ thù không phải là lười biếng mà là nhiễu loạn từ bên ngoài. Và Xám sẽ liệt kê 4 loại nhiễu loạn phổ biến nhất mà người ta không nhận ra cho đến khi đã rơi vào rồi. 1. Bẫy so sánh. Scroll Instagram, toàn thấy mấy ông 6 múi, múi nào cũng to như gạch. Rồi nhìn xuống bụng mình cũng có 4 múi, nhưng chưa rõ lắm nhỉ. Bắt đầu tự ti dù thực ra bạn đang ở top 20% rồi. 2. Bẫy Ego Gym, tao bench được 80kg, mày được mấy? Biến gym thành cuộc thi thể lực và quên mất lý do mình đến đây từ đầu. Không, tôi sẽ không giảm tạ. Tôi cần tăng lên 150 cân để tiến bộ. Tôi không quan tâm đến chấn thương, chỉ là cái cớ để lười. 3. Nhiễu loạn từ ý kiến người khác, kẻ khen, ủa, to vậy, ăn gì mà to thế? Kẻ chê, to mà không khỏe, yếu sinh lấy. Và điều tệ nhất là cả khen lẫn chê đều có thể làm bạn rối trí như nhau. 4. Bẫy gym personality, check in gym mỗi ngày, post ảnh cơ bắp liên tục, chỉ nói về gym. Gym trở thành toàn bộ nhân cách của bạn và bạn mất đi chính mình. Thực ra, đây là vòng lặp độc hại mà Xám muốn bạn nhận ra trước khi bạn rơi vào. Sân si với người khác dẫn đến mất tập trung vào mục tiêu bản thân. Vì tập kiểu chứng tỏ thay vì tập đúng kỹ thuật. Dẫn đến mất focus vào chuyển động hơi thở, khiến cơ thể không nhận được thử thách thật sự. Về dài không có kết quả như mong đợi, dẫn đến mất động lực. Rồi lại đổ thừa phương pháp này không hiệu quả, nhảy sang môn mới, rồi lại thất bại, lại bắt đầu từ đầu. Xám đã thấy quá nhiều người rơi vào vòng lặp này. Họ không bao giờ tiến bộ vì không bao giờ gắn bó với một thứ đủ lâu. Giải pháp: Digital Detox có chọn lọc, unfollow các tài khoản phế sinh gây so sánh độc hại. Giới hạn 30 phút mỗi ngày, self-fitness content. Bạn không cần biết ai bench được bao nhiêu, bạn chỉ cần biết bản thân mình có tiến triển hay không. Quay về bản chất, My Muscle Connection quan trọng hơn trọng lượng tạ. Cảm nhận cơ co giãn quan trọng hơn số like trên Instagram. Tập để khỏe, để vượt qua chính mình, không phải để khoe. Nhớ mục tiêu ban đầu, viết ra lý do tại sao bạn bắt đầu tập. Dán lên nhìn thấy hàng ngày. Đọc lại khi cảm thấy mình đang đi lạc. Mục tiêu của bạn là gì? Khỏe mạnh, tự tin hay chỉ để flex? Hãy thật thà với bản thân. Minimap, bạn đang bước vào cao nguyên bền vững. Tự tin 9 điểm, năng lực 9 điểm. Bạn đã giỏi. Nhưng đây là lúc dễ mất phương hướng nhất. Giữ vững tâm thế. Giai đoạn 6, thời gian sự kết hợp. Chúc mừng! Nếu bạn đến được đây, bạn đã thuộc top 5% người tập gym rồi đó. Đa số bỏ cuộc ở giai đoạn 1, một số ít bỏ cuộc ở giai đoạn 3 hoặc 4. Nhưng bạn đã kiên trì đến đây. Xám xin chúc mừng bạn thật lòng. Ở giai đoạn này, thể hình không còn là mục tiêu nữa, dù body của bạn có đúng như ý muốn hay không. Nó đã trở thành lifestyle, bạn không cần động lực để đi tập, giống như bạn không cần động lực để đánh răng vậy, nó là một phần của cuộc sống rồi. Bạn hiểu đây là hành trình dài hạn, không có điểm dừng. Bạn không tập để đạt body mơ ước rồi nghỉ. Bạn tập vì bạn thích người mình trở thành khi tập gym. Nhưng Xám muốn chia sẻ hai nguyên tắc quan trọng cuối cùng, và đây là thứ Xám thấy ít người nói thẳng ra. Nguyên tắc thứ nhất, tập trung sâu hơn là dàn trải. Chọn một phương pháp, dù là powerlifting, bodybuilding hay calisthenics và gắn bó với nó ít nhất 2 đến 3 năm trước khi chuyển sang lĩnh vực khác. Công thức đơn giản. Một lĩnh vực nhân với 100% nỗ lực sẽ lớn hơn 5 lĩnh vực mà chỉ nhân 20% nỗ lực. Hôm nay tập gym, mai tập boxing, mốt chạy marathon, ngày kia yoga, tuần sau bơi lội. Bạn sẽ trung bình ở tất cả, nhưng không giỏi cái nào. Thà tập trung vào gym 100%, vài năm sau bạn sẽ giỏi thực sự. Nguyên tắc thứ hai, áp dụng cho cả sự nghiệp. Và đây là điều Xám thích nhất ở toàn bộ video này. Nếu bạn làm tốt 6 giai đoạn này trong thể hình, bạn hoàn toàn có thể áp dụng vào bất kỳ lĩnh vực nào, sự nghiệp, tài chính, mối quan hệ. Vì bản chất của thành công ở bất kỳ lĩnh vực nào đều đi qua đúng đường cong đăng ninh cruiser đó và đều cần 3 thứ: kiên nhẫn, kỷ luật và tập trung.
vượt qua thung lũng tuyệt vọng khi mới bắt đầu, học kiến thức nền tảng, kiên nhẫn qua giai đoạn đình trệ, xây dựng thói quen tốt, tránh nhiễu loạn, cho nó thời gian. Bạn đang ở cao nguyên bền vững, tự tin 9 điểm, năng lực 9 điểm, không phải 10 điểm, vì bạn biết mình vẫn còn nhiều thứ để học, và đó chính xác là dấu hiệu của mastery thật sự, và tiếp tục tiến hóa. Và nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy tham gia hội viên của kênh để nhận thêm nhiều quyền lợi, xem video sớm, huy hiệu và emoji riêng của tộc sói. Tham gia các cuộc thăm dò để quyết định nội dung video tiếp theo và những ưu đãi đặc biệt trong tương lai. Comment bên dưới cho Xám biết bạn đang ở giai đoạn nào trong hành trình tập luyện. Nếu có câu hỏi gì cứ hỏi, Xám sẽ trả lời. Đừng quên like và subscribe để ủng hộ Xám nhé. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo.